Rồi sang đến con vàng thì nến tuần của nó mọi người có thể thấy là bắt đầu từ đây mình đang lấy là sóng 1, 2, 3, 4 và 5. Hiện tại bây giờ với vàng thì nó đang còn một con sóng 5 tăng lên nữa. Nhưng mà liệu rằng con 4 này đã kết thúc hay chưa để cho vàng tăng thì bây giờ chúng ta sẽ phải đi vào phân tích ở những khung nhỏ hơn nhé. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh của Bảo Đình Official của mình. Ngày hôm nay là ngày cuối tuần, mình lại làm video phân tích thị trường Forex chia sẻ cho mọi người trong tuần tới. Và chúng ta sẽ cùng nhau xem tuần tới thì chúng ta sẽ thị trường chạy như thế nào và chúng ta có những cái điểm mở lệnh như thế nào đối với xu hướng tuần tới nhé. Và trong tuần vừa qua thì chúng ta đã có được những cái mức lợi nhuận rất là tốt, đúng không ạ? Cả tuần vừa rồi thì ngoại trừ thứ 6 là không có lệnh gì thôi, chứ còn từ đầu tuần đến hết thứ 5 ngày nào chúng ta cũng có lệnh thắng. Và những lệnh win của chúng ta thì đều là những lệnh TP rất là dài. Như vậy tuần vừa rồi chúng ta đã có lợi nhuận rất là tốt. Và hy vọng là tuần tới thì chúng ta sẽ duy trì được cái mức lợi nhuận như vậy. Và nếu được thì chúng ta có thể gia tăng thêm càng tốt. Còn nếu không chúng ta duy trì cái mức lợi nhuận đều đặn như vậy cũng là một cái sự thành công ở trong cái thị trường Forex này rồi. Trong tuần tới thì mọi người thấy là chúng ta sẽ có rất nhiều tin tức. Đó, và ngày thứ hai thứ hai thì không có tin gì cả. Đúng không? Thứ ba thứ không có, thứ tư chúng ta có đây là tin dự trữ dầu thô, đúng không ạ? Rồi là ngày thứ 5 thì chúng ta có FOMC, có chỉ số xuất của Fed. Ngày thứ 6 chúng ta có PMI. Đó thì đây là những cái tin mạnh trong tuần tới và chúng ta sẽ cần phải lưu ý. Còn giờ chúng ta sẽ đi vào phân tích biểu đồ nến luôn nhé. Rồi đầu tiên chúng ta vẫn sẽ đến với lại con DXY này. Thì DXY ở đây mình đã để cái con sóng dài hạn đây cho mọi người đang xem rồi. Hiện tại đây là một cái chu kỳ chen tăng và đây là một con sóng A, B và con này đang là con C. Thì trong con C này hiện tại đang thiếu mất một con sóng giảm là con sóng 5 nữa. Đó, hiện tại là sóng 1 đây, 2 đây, 1, 2, 3 này, 4, 5 thì đây là cả con 3 và đây sẽ là con 5 đi xuống, đang là con 5 giảm. Thì hiện tại bây giờ nhìn trong khung tuần, nến của nó cũng đang nằm ở dưới cái đường EMA này, EMA 34 ở đây, và hiện tại thì mình đang kỳ vọng là nó tạo hai đỉnh đây, nó xuống thêm một nhịp nữa để tạo một sóng 5 chỗ này. Tại vì cái nhịp ở đây nó là nhịp 3 sóng, chỗ này cũng là 3 sóng thì nó không thể nào tạo sóng 5 ở đây được, mà nó cần phải có một nhịp sóng 5 đây nữa. Còn nếu trường hợp mà nó lại không đi được xuống nữa mà đi lên thì mình sẽ phải xoay lại kịch bản theo một kiểu khác. Nhưng mà tạm thời bây giờ thì kịch bản này đang đúng thì chúng ta cứ giữ kịch bản như vậy đã. Sóng 5, cái con sóng C ở đây thì cũng đã đủ rồi. Nhìn ở đây thì nhìn sơ qua một cái, chúng ta vẽ cái đáy của con C này lên cao hơn một chút thì con này nó cũng đã đủ sóng rồi. Chỉ có điều là vẽ trong những khung nhỏ thì hiện tại sóng nó đang bị vi phạm một vài điều thôi. Đó, nhìn qua khung D này, đây nếu nhìn khung D thì đây cũng sẽ đủ sóng rồi, 1, 2, 3, 4, 5. Nhưng mà nhìn đến những con sóng nhỏ hơn thì hiện tại đang bị khuyết mất một con sóng 5 của con C này. Đó, nên thành ra là theo mình thì mình cũng thực sự là để mà nói chỗ này vẽ sóng thì rất là khó, nên mình cứ tạm thời cho nó là đủ sóng đi. Đó, và chúng ta sẽ kỳ vọng một cái nhịp đó là nó về test lại hẳn cái đáy dưới này. Còn về test được hay không thì chúng ta lại còn phải chờ nữa. Tại vì khi mà giá đang chặn lại đường EMA 34 trong khung D thì đã bật lên rồi. Nó chưa có tín hiệu giảm thêm. Chúng ta phải chờ sang tuần sau để xem như thế nào. Đó. Hiện tại ở đây thì nếu mà về mặt sóng ấy, thì nó sẽ thiên về trường hợp là tăng chứ không phải thiên về trường hợp giảm. Đó, nhưng mà ở đây nếu mà trong trường hợp tăng nữa mà nó phá cái đỉnh này ấy, thì nó lại hơi vô lý một chút. Nên là thôi mình đang kỳ vọng cái việc là nó giảm luôn. Đó, ở đây thì mình cũng sẽ vẽ ra một cái đường trendline như thế này. Đó, và nó cũng đang đụng phải cái đường trendline ở đây. Được chưa? Đấy. Đây, đang đụng cái trendline này và chưa phá được trendline này thì chứng tỏ là gì ạ? Nó vẫn đang giữ ở trong cái trend tăng. Và khi nào nó phá được qua khỏi cái trend tăng này thì bắt đầu nó sẽ chuyển thành xu hướng giảm. Và giảm thì mình nhiên kỳ vọng là nó sẽ về được cái đáy dưới này để nó tạo ra con sóng 5. Đó. Thì đấy là với là kịch bản của mình với lại con DXY. Ta sẽ sang con tiếp theo là con vàng nhé. Rồi sang đến con vàng thì nến tuần của nó mọi người có thể thấy là bắt đầu từ đây mình đang lấy là sóng 1, 2, 3, 4 và 5. Hiện tại bây giờ với vàng thì nó đang còn một con sóng 5 tăng lên nữa. Nhưng mà liệu rằng con 4 này đã kết thúc hay chưa để cho vàng tăng thì bây giờ chúng ta sẽ phải đi vào phân tích ở những khung nhỏ hơn nhé. Nhìn qua khung D này. Đó thì mọi người có thể thấy là nến D ở đây thì cái nhịp giảm đây cũng đã có nhịp ABC rồi.
nhưng mà mình không rõ được là thực sự ABC này nó là của con A hay là nó là ABC trong con 4 luôn để tăng tiếp. Và hiện tại ở đây thì hôm vừa rồi đó, tức là ngày hôm thứ sáu đấy, thì vàng nó có một pha sụt giảm rất là mạnh. Cái giá cao nhất của nó là 4210 mà nó giảm về đâu đó tận 4032, tức là trong một ngày nó đi gần đến 200 giá luôn, giảm rất là sâu và rất là mạnh. Như vậy là cho thấy là gì ạ? Thị trường đang có một cái nhịp xả hàng ở đây rất là mạnh mẽ, đúng không ạ? Ở đây thì mình đang kỳ vọng là cái chỗ này kết thúc con sóng 4 này, thì đây sẽ là 1 2 3 4 và 5. Đó, mình đang thiên về cái trường hợp như vậy nhiều hơn là cái nhịp mà nó giảm sâu xuống. Còn hiện tại bây giờ chỗ này ấy, nó sẽ có hai kịch bản như sau. Mình sẽ vẽ cho mọi người cả hai kịch bản để mọi người có thể tham khảo nhé. Kịch bản đầu tiên đó là đây là một con sóng ABC để giảm một con C nữa. Thì như vậy chúng ta đo Fibo ra. Đây, bắt đầu từ cái đỉnh này đi. Đó, thì hiện tại là nó cũng đã đạt đủ về đến vùng 0618 ở đây rất là đẹp. Và bây giờ có thể xuống luôn. Và nếu xuống như vậy thì con này sẽ là một con dạng flash. Và flash nó sẽ chạy theo kiểu như này. Đây, nó sẽ kẻ như vậy. Đó. Và hoàn toàn con sóng C này có thể giảm một nhịp rất là mạnh và về tận đây, tức là về khoảng tầm 37 cho đến tận 36 luôn. Nếu trong trường hợp mà cái này nó càng kéo dài thì nó càng về sâu hơn. Đó, thì đây là kịch bản đầu tiên nhá. Kịch bản này nó sẽ là ABC và nó sẽ đi một con sóng nữa, đó là 1 2 3 4 và 5 như vậy. Đó, đây là kịch bản đầu tiên với lại con vàng đối với xu hướng giảm. Kịch bản thứ hai với con vàng thì sao? Con ABC xong rồi thì bây giờ sẽ là con sóng 5 tăng lên. Và con 5 thì đây sẽ là con 1 khởi đầu. Và 1 khởi đầu thì nó đây sẽ là 1 2 3 4 và sẽ còn lên một con 5 nữa. Đó, được chưa? Thì bây giờ chúng ta sẽ đo Fibo ra. Để xem là con này về tới đâu rồi ạ? Kẻ tới đây đúng không? Lên tới đây. Đó, thì nó về được đến Fibo 618 hoặc 0.5 rút dầu ở đây cũng khá là đẹp. Với sóng 4 thì thường nó về loanh quanh cái vùng này. Và sau đó bây giờ nó bật lên. Thế bây giờ ta quan trọng là xem trong con sóng 4 này đã kết thúc hay chưa này. 3 thì đủ sóng rồi, rất là rõ ràng đúng không ạ? 3 nhịp, 5 nhịp ở đây luôn. Con này bây giờ khó nhất là con sóng 4 này đủ sóng chưa? Thì mình đang nhìn thấy ở đây có đủ đây là A, B và C. Đó, thì nếu như trường hợp nó hoàn thành xong ABC như vậy rồi mà chỗ này đi lên thì nó sẽ đẩy lên con sóng 5 luôn. Và con sóng 5 này sẽ còn tăng tiếp. Đây mình sẽ kẻ Fibo mở rộng ra. Đó, tới đây. Thì con này ít nhất nó cũng phải lên đỉnh cũ hoặc là cao hơn. Lên được 427x ở trên này. Đó, được chưa? Thì hoàn toàn có thể lên được vùng trên này nhá. Còn nếu bây giờ mà nó giảm thêm, mà bây giờ nhịp nó giảm phá được qua cái đáy này thì nó sẽ tạo ra một con sóng 5 ở trong cái con giảm ở đây. Thì nó lại đi ngược lại như vậy. Nó lại thành là xuống đây, xong lại hồi lên A, B và C, xong lại để xuống tiếp. Đó, thì hai kịch bản như vậy rất là rõ ràng. Vậy thì trong tuần sau mình sẽ canh như nào với con vàng đây? Đầu tiên là mình sẽ phải để ý cho mình đó chính là cái vùng hỗ trợ cũ ở đây. Đó, hiện tại là nó chưa hề phá qua chỗ này. Bây giờ nếu trường hợp nó phá được qua đây thôi mình cứ vẽ sát vào đây đi, tại vì nó lấy cả cái thân này đi. Thì phải phá qua đây một cái thì chúng ta sẽ có một hộp đi lên. Đó, và nó cũng sẽ từ chối cho cái xu hướng giảm luôn. Và nó cũng tạo ra một cái pha dụ sell ở đây và đẩy lên để tăng tiếp. Được chưa? Nhưng nếu trường hợp tuần tới mà nó không phá được cái vùng hỗ trợ là vùng kháng cự này, nó là vùng 4104 đây, mà nó đâm xuống mà phá hẳn cái đáy hôm thứ sáu vừa rồi thì chắc chắn là nó sẽ tạo sóng 5 ở đây rồi. Thì con này sẽ là 1 2 3 4 và 5. Thì như vậy lại hồi lên A, B, C và đi xuống dài hơn. Đó, được chưa? Đó, nên bạn nào học về sóng Elliott rồi thì chỗ này nó sẽ dễ hiểu hơn. Còn bạn nào chưa học thì chỗ này nó sẽ hơi khó hiểu một chút. Tuy nhiên thì cái cách để mình có thể chia sẻ với mọi người dễ hiểu nhất đó là gì? Chúng ta sẽ canh phá 0304 đây thì đi lên. Còn không phá được thì chúng ta phải chờ nếu trường hợp nó quay về nó phá đáy này thì nó đi sập tiếp, được chưa? Còn trong cái vùng loanh quanh chỗ này thì chúng ta sẽ canh scalp thôi, và khó đánh ở trong cái vùng loanh quanh này lắm, bởi vì thực sự là mình cũng chưa xác định được sóng ở đây là sóng gì. Đấy, được chưa? Thì chúng ta sẽ canh thôi. Và nếu như trong trường hợp mọi người thích đánh theo kiểu scalping hay là đánh ngắn hạn thôi thì chúng ta có thể canh các cái vùng đến cung cầu FVG vân vân, thì chúng ta có thể đánh buy trong cái khoảng này cũng được. Còn trong cái khoảng này đánh mà nuôi dài thì rất là khó nha, và chúng ta chỉ có những lệnh xổ số thôi, tức là chúng ta xác định là vứt đấy, nếu được thì ăn nhiều, còn nếu không được thì thôi, chúng ta hòa không mất gì hết. Chứ bảo trong cái vùng này mà đánh hâu dài, bây giờ sell hâu dài cũng khó, mà buy hâu dài cũng rất là khó, tại vì những cái vùng cản đã phá được đâu, đúng không ạ? Đó, thì đấy là kịch bản với con vàng trong tuần tới. Và chúng ta sẽ canh phá 01 ở trên này, 04 ở đây thì chúng ta ưu tiên cho buy lên. Còn ở đây nếu như mọi người muốn canh đánh theo kiểu ngắn hạn thì cũng được, chúng ta có thể kẻ ra những cái đường trendline như vậy.
Đó, chúng ta kẻ ra rồi sau đó đợi phá breakout hay là chạm lại những cái đường trend ở dưới thì ta bay lên thế thôi. Đó thì cách đánh như vậy cũng là một cách đánh ok nhá, đối với lại scalping, được chưa? Đó thì đó là quan điểm của mình với con vàng. Chúng ta sẽ sang cái con cuối cùng là Bitcoin. Rồi đến với Bitcoin thì sao? Đối với Bitcoin thì mọi người thấy là hôm vừa rồi mình có phân tích cho mọi người rất là kỹ con Bitcoin này ở trong buổi Zoom cũng như là các video hàng ngày. Thì con Bitcoin này cũng đã giảm phá qua vùng 100 và về đây đủ một hộp rồi, đúng không ạ? Thì đó là cái mà mình đã đạt được cái mục tiêu của mình. Rồi thế liệu rằng con Bitcoin này còn giảm được nữa hay không? Thì theo cá nhân của mình là còn giảm nữa. Mình đang kỳ vọng nó sẽ giảm được thêm khoảng một hộp nữa để nó về đến những cái vùng giá sâu hơn như là 80, 85 gì đó thì ta có thể mua Bitcoin này được và chúng ta mua theo cái tích sản nhá, có thể mua được, được chưa? Đó thì mình có thể chia sẻ với mọi người tham khảo thôi, còn tùy góc nhìn của mỗi người. Ai mà nhìn ra được ok thì chúng ta vào cùng nhau, còn ai mà không nhìn ra được mà bảo là nó không đúng như thế thì thôi, không sao cả. Mỗi người có một cái cách để chúng ta đầu tư, nhưng mà tóm lại thì Bitcoin khi mà đã phá qua được cái vùng cản đây thì nó đã xác nhận xuống giảm dài rồi, khó để lên lại lắm. Nếu mà trường hợp nó đâm ngược lại chỗ này thì nó lại thành là bẫy sell vào và nó dụ để buy lên và tăng tiếp, được chưa? Tại vì đây là một cái pha quét đáy rất là rõ ràng rồi, đúng không ạ? Rũ bỏ, vừa là rũ bỏ vừa là xác định xuống giảm luôn, mà nó không giảm được thì chứng tỏ là nó phải tăng. Và nếu trường hợp cú này mà tăng á, mà nó vượt qua lại được vùng 100 này là có khi nó vượt đỉnh đấy, nên là mình cũng cần phải cân nhắc, được chưa? Phá được con vùng này mình buy và hold cho khi nào nó vượt đỉnh thì thôi, còn không phá được thì mọi người nên canh sell. Sell thì mọi người có thể sell ở đâu? Canh cho mình ở tại những cái vùng zone nến cũ này, nó sell xuống. Mình thì mình vẫn kỳ vọng là nó sẽ, đây là kỳ vọng nhá, là nó về được đâu đó những cái vùng giá sâu khoảng tầm 85 đến 82 nghìn. Nó về những cái vùng đó, những cái vùng OB dưới này này, thì nó về đến những vùng này thì chúng ta sẽ có cơ sở chúng ta mua dài hạn luôn và hold đó. Bởi vì đây là những mức giá mà chạm tới những cái ngưỡng giá chi phí đào ra một đồng Bitcoin của thợ đào rồi. Và nếu trường hợp giá nó giảm quá sâu thì thợ đào họ không đào nữa và họ mua thẳng coi trên sàn luôn, thì đấy là một cái lực lượng mua rất là mạnh và nó sẽ đẩy giá lên không cho giá giảm sâu. Nên chúng ta sẽ cần phải cân nhắc kỹ những cái vùng như là 80 này. Nếu mà có được cái giá đẹp thì mọi người nên mua DCA, và mua thì nhớ là mua chúng ta tích trữ vào ví lạnh đó, ví riêng, chứ đừng để trên sàn, đừng để trên sàn nó vẫn có thể bị thao túng nhá. Đó thì đấy là quan điểm cá nhân của mình với lại thị trường Bitcoin, mọi người tham khảo. Đấy mà chúng ta thấy là cùng quan điểm với nhau, cùng có thể là tương tác với nhau được thì mọi người cứ có thể inbox hoặc là có thể trao đổi trên phần bình luận của YouTube, chia sẻ. Và mọi người cảm thấy đầu tư được thì mọi người đầu tư, không được thì thôi, tùy mỗi người có một quan điểm. Ở đây thì mình chia sẻ cho mọi người tất cả những cái gì là mình thấy là tốt nhất, còn mọi người mua thắng mình chả được cái gì cả, thế nên chắc chắn là mình không bao giờ mình lừa các bạn cả. Mọi người đi mua vàng vật chất, mọi người thắng mọi người có cho mình đồng nào đâu, mình chả được cái gì hết, mình không làm môi giới vàng, đúng không? Mọi người mua Bitcoin mọi người thắng thì mình cũng chả được đồng nào hết. Đó nên mình chia sẻ đây hoàn toàn là từ cái tâm free cho mọi người luôn, còn mọi người nghĩ thế nào thì tùy mọi người nhá, được chưa? Rồi video của mình xin dừng lại ở đây, và trong quá trình mình phân tích mọi người cần có câu hỏi gì hay là còn cần mình hỗ trợ cái gì thì có thể chia sẻ cho mình. Mình để số điện thoại ở trên màn hình rồi, mọi người tham khảo, nhắn tin Zalo cho mình, gọi điện trực tiếp cho mình cũng được. Số này là số chính chủ của mình, không bao giờ mình thay, mình dùng rất là lâu rồi. Đó nên mọi người yên tâm nhé, chứ còn mình không có chuyện là dùng Zalo phụ hay cái gì cả. Đó mình làm lâu dài và chúng ta đi với nhau đi đường dài, chứ không phải đi một vài tháng hay là một vài ngày để mình làm những cái số Zalo ảo để làm cái gì hết. Đấy, thì đấy là cái mình đảm bảo mọi người là uy tín 100% luôn, được chưa? Rồi video của mình xin lại ở đây và xin chúc tất cả mọi người một tuần mới chúng ta giao dịch thành công và gặt hái thật nhiều lợi nhuận ở thị trường Forex này nhé. Xin chào mọi người, hẹn mọi người những video lần sau.